xin chào tất cả anh em nhá. Hôm nay mình giới thiệu cho anh em một con súp điện 40 nhá. Con này được thiết kế là một con bát 40 màng cao su từ 170 côn 75 nhá, từ 170 côn 75. Đằng sau của nó thiết kế một con mạch 4 sò này, 4 sò Toshiba nhá. Con này là ván ép chống nước, ốc ke xung quanh thùng đầy đủ chắc chắn nhá. Trên có chống cọc loa full. Con này có chiều cao là 48, rộng 46, sâu là 60 nhá. Bên hông của nó có một quay sách này nhá, có một quay sách bằng thép sơn tĩnh điện nhá. Một con bát úp đất hơi nghiêng trách đất anh em nhá.